Giờ mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Cái này cơm mình dưa leo mình nhồi với lại cơm cuộn thập cẩm các bạn. Các bạn thấy món này nó hơi lạ chút ha, nhưng mà ăn cũng rất là lạ miệng, ăn cũng rất là bắt nha các bạn. Giờ các bạn muốn nè, mình sẽ chấm với lại cái phần nước tương với lại tương ớt nha, hoặc là các bạn có thể chấm với lại xì dầu ha, với lại phụ tạc đó các bạn. Có thấy bắt mắt ha. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là cơm cuộn thập cẩm ha. Trước tiên thì mình sẽ có ở đây là một bát cơm nè các bạn, một chén cơm này ha. Chén cơm này là chén cơm mình bới nó hơi dung nha các bạn. Cơm này là cơm dẻo các bạn ha. Rồi nguyên liệu thì mình sẽ có là đây là nấm hương nha các bạn. Các bạn xài nấm hương cũng được ha, mà các bạn xài các bạn có thể xài nấm mỡ. Mình ở đây thì không có nấm mỡ cho nên mình sẽ xài nấm hương. Cái nấm này thì cái nấm khô á, mình đã ngâm rồi nè các bạn, mà mình cũng đã luộc qua nước dừa luôn ha. Rồi tiếp theo đó là mình sẽ có đây là 2 trái dưa leo nha các bạn. Mình sẽ lát nữa mình sẽ cuộn cơm mình nhồi vào trong cái này nè các bạn. Với lại đây là 2 cái lá rong biển. Mình có ở đây là ớt nha các bạn, ớt chuông Đà Lạt, ớt chuông ha. Mình sẽ có đây là 3 trái ớt chuông, nhưng mà mình sẽ không sử dụng hết 3 cái trái ớt chuông này. Mình sẽ sử dụng một ít thôi các bạn. Gia vị thì mình sẽ có là đây là hạt nêm ha, hạt nêm chay nha các bạn. Đây là tương ớt nè. Đây là giấm gạo. Ở đây là dầu nha các bạn. Còn nhờ một ít nước tương. Rồi bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Trước tiên 2 cái trái dưa leo này mình sẽ cắt bỏ cái đầu nó nha các bạn. Mình sẽ chẻ nó ra làm đôi ha, mình sẽ cắt nó ra làm đôi như thế này, đằng mình lấy cái ruột nó ra nha các bạn ha. Mình sẽ lấy cái ruột trong cái trái dưa leo này ra. Các bạn nếu mà các bạn có thể lấy hết cái ruột của nó từ nguyên trái vậy ha, được thì các bạn có thể để nguyên. Còn các bạn mình cắt ra nó như thế này nè, lát nữa mình sẽ lấy ruột cho nó dễ ha. Các bạn có thể dùng một cái dao nhỏ ha, hoặc là một cái muỗng cà phê gì nè các bạn, mình có thể thọt vô đây để mình lấy cái phần ruột của nó ra. Lấy sạch cái phần hột của nó ra luôn nha các bạn. Nè, các bạn lấy nó như gỗng như thế này nè ha. Đó. Lấy cho hết cái phần dưa leo của mình ha. Đây nè các bạn, mình đã luộc xong ha, bây giờ mình sẽ xắt nhuyễn nó ra ha. Các bạn xắt hạt lựu nha.
các bạn. Các bạn xắt cái phần nấm này về cho đến như thế này nè các bạn, xắt phần lường như thế này cho đến hết những cái nấm này của mình ha. Và bây giờ cái phần ớt chuông này nè các bạn, thì mình sẽ sử dụng một phần thôi ha. Còn nấm hồi nãy á các bạn, mình chỉ xài mình ít cơm cho nên mình chỉ xài 3 cây nấm thôi, 3 cái nấm thôi. Còn các bạn làm nhiều thì các bạn có thể làm nấm nhiều hơn ha. Nè, ớt này thì mình chỉ lấy một cái muối nhỏ vậy thôi nè các bạn. Một muối thôi. Ớt đỏ này cũng vậy luôn. Rồi những cái phần ớt này á, các bạn cũng xắt hạt lựu luôn nha các bạn. Đã xắt xong hết rồi nè ha. Đó, mình đã xắt xong những thứ này, bây giờ mình sẽ đem đi xào thôi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên, cái chảo mình nóng, mình sẽ cho cái phần dầu này vô nha các bạn. Đó, bây giờ dầu của mình nóng rồi ha. Mình sẽ cho nấm vào luôn ha. Các bạn ơi, mình cho nấm xào trước ha. Vì nấm hồi nãy mình cũng đã luộc rồi á, cho nên mình chỉ xào sơ nó thôi. Rồi bây giờ mình sẽ cho hạt nêm vô nha các bạn. Các bạn cho một ít hạt nêm vô ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho tất cả các phần ớt này vô ha. Các bạn chỉ xào khoảng chừng từ 3 đến 4 phút rồi nha, là nó chín, nhưng mà cái độ nó vẫn còn cái độ giòn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái muỗng này ha, mình sẽ cho một muỗng nước tương như đây nha các bạn. Các bạn để lửa vừa thôi ha, đừng có quá lớn mà cũng đừng quá nhỏ nha. Rồi bây giờ mình sẽ trộn cái phần tương ớt vào đây luôn nha các bạn. Rồi cái trứng cơm này mình cũng sẽ trộn nó vô đây luôn. Mình đã trộn xong rồi ha. Bây giờ mình sẽ nêm lại coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Nêm lại mà nếu nó vừa ăn thì mình sẽ tắt bếp ha. Rồi như vậy khẩu vị mình á thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý thích của mỗi gia đình ha. Cái này các bạn mà muốn có cái màu đẹp hơn á thì các bạn có thể cho thêm tương ớt ha.
Rồi bây giờ mình sẽ trộn cái phần giấm gạo này vô luôn nha các bạn. Các bạn cho một muỗng giấm gạo mình sẽ trộn đều vô đây luôn nha. Một lát nữa mình sẽ cuốn ha, mình để cho cái phần cơm này nè nó nguội lại thì mình sẽ đem cuốn nha. Giờ mình sẽ cho nó ra dĩa các bạn ơi. Các bạn mình đã để cho cái phần cơm này nó nguội rồi nè ha. Đó. Nó nguội rồi, giờ mình bắt đầu mình sẽ đi cuốn nha các bạn. Đây là mình có 2 cái miếng rong biển nè. Giờ mình sẽ lấy mình cuốn vô một miếng trước. Mình sẽ cho cơm vô ha. Các bạn bó quấn cái này ha, các bạn quấn càng chặt càng tốt nha các bạn. Mình cuốn cái này như là mình cuốn cơm sushi vậy đó các bạn, cuốn cơm bắc á, kim bắc. Còn cho nó dễ thì dễ nha, cuốn cho nó dễ ha các bạn. Các bạn để cái cơm cho nó nguội á, các bạn có thể để ở ngoài nhiệt độ bình thường ở ngoài ha, hoặc là các bạn có thể cho nó vào trong ngăn mát tủ lạnh đó các bạn. Bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh khoảng chừng từ 3-4 phút, 4 phút là mình có thể mình đem nó ra được rồi đó các bạn, cho nó nguội đâu mà mình quấn cho nó dễ ha. Rồi đó các bạn, mình quấn cái này ha, cái phần này nè mình có thể mình thấm một ít nước ha. Cái phần này nè các bạn, cái phần mà nó lòi ra nè, đó là mình thấm một ít nước cho nó dính vô trong này nha các bạn, cho nó đừng có bị bung ra ha. Rồi nè các bạn, mình đã quấn được như thế này rồi nè. Bây giờ mình sẽ cho nó vào cái khúc dưa này nha các bạn. Các bạn cho nó vô cái khúc dưa, mình sẽ quấn theo cái chiều kim đồng hồ ha, cho nó vô cho nó dễ nha các bạn. Cái này mình quấn nó hơi lớn nè, cho nên nó không có vô được cái khúc, nó hơi cứng đó các bạn. Mình quấn vô cho nó hơi bị khó ha. Các bạn làm cho nó hơi bự một xíu á thì mình sẽ quấn vô dễ hơn ha. Rồi nè các bạn, mình đã nhờ nó vô được một khúc rồi nè ha. Lại đây một khúc nữa nè các bạn ha. Đó là mình đã nhồi nó vô được 2 khúc rồi nè ha. Thấy không? Rồi bây giờ mình đã hoàn thành rồi nè các bạn. Các bạn thấy rất là giống cái cơm cuộn ha, cái cơm Kim Bắc đó các bạn. Giờ cái món ăn của mình giờ nó cơm cuộn thập cẩm của mình giờ nó dưa leo,
mình nhồi với lại cơm cuộn thập cẩm này các bạn. Bây giờ của mình nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha. Cái này thì các bạn có thể mình chấm với lại nước tương với lại phù tạt nha các bạn ha. Còn mình thì mình sẽ không chấm với phù tạt mà mình chỉ chấm với lại nước tương với lại tương ớt đó các bạn ha.